Shop Điện Máy xin kính chào toàn thể các anh em thợ cơ khí trong cũng như là toàn thể các anh em đang xem video của em. Thì quay trở lại cái video ngày hôm nay thì em muốn giới thiệu đến toàn thể các anh em, đó là một cái dòng máy cắt plasma là cắt 60 của hãng Gia-Xích chính hãng, do bên Welcome phân phối, mà cũng rất nhiều các anh em đã hỏi em. Thì hôm nay thì cũng tiện thể là gửi hàng đi cho khách, thì cũng làm review, giới thiệu, test thử máy cho tất cả các anh em xem. Đấy, thì đây là cái con cắt 60 nhá. Đấy, thì dùng chạy điện 220V. Đấy, mã của nó là con L211, Cut 60 L211. Đây là cái thùng của nó anh em nhá. Thùng khá là to luôn đấy. Đây, khá là to. 60 L211. Thì đây là cái hình dáng của máy này. Đấy, thì cho anh em nhìn qua chiếc máy. Đấy, bên này có chữ Gia-Xích, đằng sau nó lắp đồng hồ luôn. Đây, đằng sau. Đây. Máy của nó khá là nặng này các anh em ạ. Đây là đồng hồ lọc khí này, automat, quạt thụng gió, dây cáp rất là to. Đây nhá, tem hàng chính hãng của Gia-Xích do Welcome phân phối, thì có cái tem bảo hành điện tử. Đấy là chính bảo hành, để nó chứng bảo hành điện tử trong vòng 18 tháng, và có thể chứng minh là đó hàng chính hãng do của Gia-Xích. Đấy, thì về đây là cái thùng của nó, thì phụ kiện nó đi theo kèm theo là những cái gì thì đây em giới thiệu luôn. Đây, thì đây là một cái bộ súng tay cắt của nó. Đấy, thì là 5m. Súng là súng P80 5m này. Đấy, đây là nó cho mình một vài cái pép và tép cắt. Đây là trong này nó có một cái tay nữa, để em bóc ra cho anh em xem nhá. Em tí. Đây thì bên trong gồm nó, đây là một cái này là nhớ anh em hỏi để làm gì. Cái này là khi mình lắp vào cái đầu súng này, đầu pép cắt, đầu súng cắt này. Mình lắp cái đầu súng cắt kia vào đây. Cái này là dây là để nó chạy. Khi mình cố định cái súng mỏ cắt vào đây, là cái này để trợ lực khi mình cắt rùa. Đấy, thì là mình cố định và cái này nó chạy. Đấy, nếu chặn cắt theo đường này, ví dụ như nó cứ chạy theo đường này. Đây, cái con này thì có thể kết hợp cắt với rùa cắt nhá. Thì nó có chức năng 2T 4T. Đấy, thì rất là tiện nếu anh em nào cắt bản mã nữa đấy. Đây nó cho một vài cái pép này. Đây, 2 cái, một đôi. Đấy, dây theo là dây độ dài nó là 5m, thoải mái anh em làm rồi. Còn tiếp theo đó là dây dẫn khí này, và cái kẹp mát này. Đây là kẹp mát của nó. Dây bé như cái đũa. Chắc con này nó dựng cái này dây kẹp mát, chả hiểu sao nó, chắc là nó chỉ dùng đến như này thôi, không cần to lắm. Thì đấy là về phụ kiện. Ở đây nhá, cái đồng hồ đây, đồng hồ nó lắp luôn ở đây rồi, nhiều nhà bảo quên không có đồng hồ. Thì đây là cái mặt trước của nó này. Thì con này rất là nhìn nó rất là hầm hố, em cảm giác nó rất là nặng luôn. Con này hàng công ty nó rất là nặng, nó nặng khoảng 14-15 cân. Để tí em sẽ cân trực tiếp cho tất cả các anh em xem để xem nó nặng bao nhiêu. Đây là trước mặt trước của nó, thì đây là núm điều chỉnh dòng này, điều chỉnh dòng cắt. Đây là đồng hồ báo hiển thị. Đấy, logo, và đây là báo điện, đây là báo quá tải quá nhiệt. Đấy, đây là chức năng 2T 4T nhá. Nếu anh em để dưới 2T là cắt bình thường, bóp qua súng lên cắt, còn cái này là 4T là bấm phát là nó cứ nào cắt luôn. Đấy, nó không dừng. Để kết hợp với lại cắt rùa tự động. Còn cái răn, để răn này nó là chạy thôi, nó chạy. Tức là tiếng Anh là răn là chạy. Đấy, thì cứ là chạy cắt phát, tức là chạy cắt liên tục luôn. Còn cái ga check này là bình thường, chạy bình thường. Đấy, cắt 60 là 211. Đây là dưới này có 2 cổng, nó là một cổng kẹp mát này. Cái này là tiếp địa này, dây điện này, đây là khí. Đấy. Đây là một sản phẩm chính hãng, thì rất nhiều các anh em thợ trong các ngành cơ khí, các anh em làm nghề, các anh em đã rất là tin tưởng với cái dòng Gia-Xích này, bởi cái chất lượng nó rất là ổn định hơn so với những hàng khác. Còn nếu mà nhiều anh em có hỏi em có những dòng khác hay không, thì em có. Đấy, còn những dòng khác thì nó rẻ hơn, còn hoặc là tầm trung cũng có. Thì nếu anh em cần những con kể cả hàng Gia-Xích này, con 80 hay 100, đấy, hay là 40, thì nếu như các anh em nào mà thích con nào
thì cứ liên hệ trực tiếp với số điện thoại bên góc màn hình thì em sẽ tư vấn hết em đầy đủ cho anh. Còn đây là cái dòng 60 này thì có hai mã, đó là L204 và L211 này. Còn bây giờ thì phổ thông là hay dùng mã đấy, bởi vì 204 là điện 380, còn đây là L211 là điện 220. Còn nếu mà anh em nào anh em muốn mang con này đi công trình thì mình để xưởng, để nhớ anh em muốn để ở xưởng thôi ấy. Thì mình lấy điện 380 dùng có ổn định. Còn như đây anh khách của em là anh muốn mang đi, nhiều khi để cả xưởng và mang đi để cắt cho những người ta, nên là phải dùng cả điện 220 thì cái này nó tiện hơn. Đấy, đây là cái đồng hồ. Thì nhiều anh em hỏi là con này nó cắt được bao nhiêu. Con này thì nó cắt tối đa là 15mm. Đấy, và cắt đẹp từ 8 đến 10mm. Đấy là cắt đẹp. Còn về vấn đề điều chỉnh khí thì nhiều anh em, thì cái con này đối với cắt của nó ở đây trên này nó có đồng hồ này, thì khi anh em để ở nếu mà đối với cắt sắt thì anh em để khoảng 4,5 đến 5 kPa MPa. Từ trên này là nó có số đây này. Đấy, anh em để ở 4 hoặc là 5 MPa, anh em nhìn không? Đấy, còn đối với cắt sắt, cắt inox thì nó nhỏ hơn khoảng 3,5 đến 4. Đấy, nó ra khoảng đấy. Thì đấy là điều chỉnh về khí, điều chỉnh khí. Đấy nhá. Thì con này thì nếu mà kết hợp với rùa cắt tiếc thì giá của nó cũng rất là hợp lý, mà đối với độ cắt nên là cũng tương đối ổn định. Thì anh em nào nếu thích thì cứ liên hệ với em. Còn kể cả mua có rùa hàn, rùa cắt em cũng có. Đấy, kết hợp với rùa cắt. Thì giá của con này, giá của nó là giá nếu mà em đang, này là giá con này là 8,7 triệu. Giá của nó 8,7 triệu nhá anh em nhá. Còn cước thì em chưa ấy đâu, tùy vào anh em muốn gửi xe khách hay là gửi bưu điện hay như thế nào. Bởi vì cái thùng nó rớt như này nó rất là nặng, rồi máy nó em tí em cân thử cho nó bao nhiêu cân thì nó phải 20 cân đấy. Gần nếu mà cả phụ kiện nó phải gần 20 cân chứ không phải ấy. Còn những cái dòng máy mà trên thị trường máy rẻ em nó thật nhẹ lắm. Đây em còn mấy con 60 gần nhẹ phòm mà nó rẻ, nó chỉ tầm 7 triệu, căng 6 triệu rưỡi 7 triệu. Đấy, đây là hàng ra xích chính hãng nhá. Còn nếu anh em thấy thích thì cứ liên hệ với số điện thoại với góc điện thoại bên góc màn hình nhá. Ok.